ค
Trả được ăn ma thì bữa mai ăn đâu trả tiền. Ra đây bà bảo, ra đây. Ra đây bà bảo. Không, không người ta có thì không. Bao nhiêu nên bảo còn cái gì thì ai đấy ủng hộ cho. Còn cái gì đâu mà thú. Không biết gì là có gì mới vậy. Lâu quá. Lâu đây. Đang nói này là tại đâu rất là to hơn mình. Mặt thì cứ ngày xưa gầy gầy nhỉ. Với con hai ba đứa con nó cười con nó mà cháu chồng đi vắng rồi. Lộc Việt. Biết đồng Việt. Ngày xưa chị vào đây rồi. Tôi ra đâyคุณnhỉ? Thằng nào bác sĩ thằng đấy thì cái này bạn kia là bữa nay là tẩy. cường có thật không? Thằng Hùng nó là chụp nó đâu rồi nhỉ? À chia nó chụp cái nó mới gửi trước cường. Chưa bỏ Cường. sự tóc giả. Hết em đẩy. Đây, nhỏ đây. Bé bé đây à? Mình bé nhất này con đấy nó xem. Rồi, 4 tuổi hay mấy tuổi ta? 4 tuổi. Thằng Hải đây, thằng Hải là Miên nhau này con cùng đây. trắng đen. Trên hồi nào khi đi ăn đèn như này Con thòng thòng ra đấy gì nhở? đèn nó sao? Ôi trời ơi. Cái người ta đấy, cái chậu ở đây cảnh như hồi xưa cái Biết rồi. đó mà giờ mặc áo nào cũng chặt hơn cái áo đồ Ôi xưa. trời ơi này. Một cái cũng đẹp đấy. Thời xưa kiểu này ngon nhất thì gì Cũng đẹp đấy. Ủa cái gì là không cái này cái báo này cũng em vẫn nhìn được mà. Có điều lâu lắm. Dùng nhảy này. Đi nhảy. được không vậy à? Phận đấy. Kéo lắm vậy anh. Cái hồi đấy bên nhóm lắm. Bây giờ nó xem nó buồn cười nữa hả? Chẳng khác cái nào nhiều đúng cái mặt như vậy này. Sửa đây. Đấy, quả mới được. Đây là phụ nữ sửa này.
đi ăn xong chưa? Xong rồi nè anh Tam. Nó bị sao vậy em? Nó bị lỏng dây điện ở bên trong á. Mới vậy? Dạ, tìm Anh bao tiền nhỉ? 500.000 nè. Rẻ đấy. Dạ, em cảm ơn ạ. Anh về nhá. Dạ, sao được không anh? Rồi, anh đẩy cho anh. Rồi, bye, cảm ơn Ok, anh. bye bye.